Thế giới hôm nay xin được chào các bạn. Trong chiến tranh, người ta tận dụng mọi nguồn lực để có thể chiến đấu với kẻ thù và giành chiến thắng. Đó chính là lý do vì sao chúng ta đã được chứng kiến sự ra đời của hàng trăm, hàng ngàn loại vũ khí hiện đại và cũng rất kỳ lạ. Trong đó, có những vũ khí trở nên khá nổi tiếng và cũng có rất nhiều loại vũ khí điên rồ mang tính viễn tưởng cao mà bạn có thể chưa bao giờ biết tới sự tồn tại của chúng. Vậy thì trong video này, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá bom gai và 6 vũ khí điên rồ nhất chỉ có thiên tài mới nghĩ ra để xem chúng là những vũ khí nào và hoạt động ra sao. 6. Bom gai. Top 6 trong danh sách này chính là bom gai. Đừng ngỡ ngàng khi nghe đến cái tên này nhé. Thứ vũ khí kỳ lạ này đã từng được nghĩ ra, tuy nhiên nó quá độc lạ nên chúng ta vẫn chưa biết đến chúng mà thôi. Bom thối hay bom đồng tính từng là nghiên cứu của quân đội Mỹ. Bom gai là một loại bom không gây chết người. Khi được triển khai, sẽ nhả ra các pheromone nữ rất mạnh. Ý tưởng này cho rằng chất kích dục trong quả bom khi phát nổ sẽ làm binh sĩ đối phương không thể cưỡng lại sức hấp dẫn của nhau được, sẽ trở nên yếu đuối, mất tinh thần chiến đấu nên sẽ dễ dàng tấn công hơn. Bom kích dục này chưa bao giờ được sản xuất, nhưng ý tưởng này được Không quân Mỹ phát triển vào năm 1994. Đề nghị này sau đó được phát hiện bởi dự án Sunshine, từ một yêu cầu về luật tự do thông tin tại Mỹ. Nếu quả bom này mà còn xuất hiện thật thì chắc sẽ gặp rất nhiều phản đối, vì cái tên và mục đích của nó khá là nhạy cảm và có phần nhạo báng những người thuộc giới tính thứ ba. Các bạn thấy có đúng không? Năm. Flying Aircraft Carriers. Thứ vũ khí điên rồ giữ vị trí top 5 chính là Flying Aircraft Carrier. Có lẽ các bạn đã biết những chiếc tàu sân bay có khả năng chở hàng chục chiếc máy bay chiến đấu. Nếu dịch ra tiếng Việt, các bạn có thể hiểu đó là một loại tàu sân bay, nhưng nó không ở trên mặt đất hay chạy trên biển mà là bay trên bầu trời. Chúng rất to, có thể chở máy bay khác. Hồi Thế chiến thứ hai thì Hải quân Mỹ từng chế tạo một loại máy bay có thể móc máy bay khác vào phần bụng rồi chở đến chiến trường. Dù không trở thành hiện thực, nhưng đã có một số nỗ lực tạo ra với một số mẫu thử nghiệm, trong đó có dòng máy bay Boeing 747 được đổ lại với khả năng chứa tiêm kích cỡ nhỏ. Nó còn có kho chứa nhiên liệu, phụ tùng thay thế và vũ khí cho các chiến đấu cơ nhỏ. Nó còn có khu ở cho phi hành đoàn, cũng như một phòng khách nhỏ cho phi công nghỉ ngơi giữa những lần xuất kích. Dự án này được đánh giá là có tính khả thi, Không quân Mỹ tỏ ra hứng thú theo đuổi. Tuy nhiên về lý thuyết, nó có vẻ như là một giải pháp hoàn hảo. Một tàu sân bay có thể bay trên mặt đất và mặt nước và trở thành một căn cứ nổi trên bầu trời. Song rất khó có khả năng để xây dựng một nền tảng vũ khí như vậy, và tham vọng chế tạo tàu sân bay trên không của Mỹ tan thành mây khói. Bốn. Bom động vật. Không khó hiểu vì sao con người có thể thống trị trái đất này, bởi loài người chúng ta luôn biết sử dụng mọi thứ để phục vụ cho cuộc sống của mình, và cả chiến tranh cũng thế. Trong chiến tranh thế giới thứ hai, có một số quốc gia sử dụng động vật như những công cụ, vũ khí phục vụ cho cuộc chiến của mình. Trong đó, Mỹ từng nghiên cứu cách gắn bom có kích thước nhỏ lên những đàn dơi đông đúc với khả năng mang vác một vật nặng hơn cả khối lượng bản thân và thường xuyên trốn trong các tòa nhà vào ban ngày mà không bị chú ý. Các đàn dơi là một công cụ tấn công vô cùng hiệu quả. Người nghĩ ra ý tưởng này là một bác sĩ nha khoa có tên Little S. Adam. Được chấp thuận vào năm 1942, còn quân đội Anh thì nhét thuốc nổ dẻo vào xác của những con chuột chết, rồi giấu vào các lô than đá và hy vọng khi quân Đức xúc xác của những con chuột này vào lò hơi thì sẽ nổ ngay. Còn quân đội Liên Xô thì tạo chó chống tăng, huấn luyện các chú chó nghĩ rằng dưới gầm xe bọc thép có thức ăn. Sau đó, các chú chó được chất đầy thuốc nổ rồi thả vào chiến trường. Chỉ cần thấy xe bọc thép thì sẽ chui vào gầm xe tăng và con người sẽ kích nổ bom. Việc sử dụng chó chống tăng bắt đầu từ năm 1942 và quân đội Nga thành lập một trường đào tạo chuyên biệt tại Moscow Oblast. Hồng quân đã sử dụng khoảng 4.000 chú chó để thực hiện nhiều nhiệm vụ khác nhau. Sau trận chiến, Liên Xô cho biết họ đã phá hủy 300 xe tăng của Đức Quốc xã theo phương pháp này. Chương trình biệt đội chó chống tăng kết thúc vào năm 1996. Ba. Tàu bằng nước đá. Tiếp theo danh sách ở vị trí top 3 là tàu bằng nước đá. Không biết nó có hoạt động hiệu quả hay không. Tuy nhiên chỉ với tên gọi thôi đã thấy một ý tưởng vĩ đại trong Thế chiến thứ hai mà không phải ai cũng có thể nghĩ ra. Trong Thế chiến thứ hai, rất nhiều tàu chiến của quân đồng minh đã bị tàu ngầm U-boat của Đức đánh chìm. Bên cạnh đó, vào giai đoạn này, kim loại cũng trở nên vô cùng khan hiếm. Chính vì vậy, chính phủ Anh đã nghĩ ra cách
đóng tàu sân bay bằng một loại vật liệu có tên Picrete, một loại vật liệu làm từ nước đá và bột gỗ. Sau nhiều nghiên cứu, các kỹ sư xác định rằng chiếc tàu sẽ dài khoảng 600 m và vỏ tàu sẽ dài đến 12 m, đủ dày để chống chọi với lửa đạn của kẻ thù. Bên trong thân tàu sẽ có hệ thống làm lạnh toàn bộ phần vỏ và có thể chở được 150 máy bay. Còn bản thân con tàu làm bằng 14% bột gỗ và 86% là nước, nên dễ sửa hơn các con tàu kim loại rất nhiều, nghe cứ như đang ở xứ sở của nữ hoàng bán giá Elsa các bạn nhỉ. Dù được chuẩn bị khá kỹ lưỡng trên nền tảng một ý tưởng hết sức vĩ đại, thế nhưng vẫn chưa có con tàu nào được đóng bằng loại vật liệu mới vì chiến tranh đã kết thúc và không còn nhu cầu tạo ra loại tàu chiến này nữa. Nếu được tạo ra, không biết chúng sẽ ra sao nhỉ? Hai, móng vuốt của Archimedes. Khi nói về những thứ vũ khí điên rồ không thể kể đến móng vuốt của Archimedes. Nó được thiết kế vào thế kỷ thứ 3 sau công nguyên, nhằm mục đích để bảo vệ thành trì Syracuse của người Carthage khỏi một cuộc tấn công của hải quân La Mã. Móng vuốt của Archimedes thực chất là một loại cần trục khổng lồ được gắn những cái móc siêu lớn bằng dây thừng. Khi có tàu của quân La Mã đến gần tường thành, thì những con trục sẽ móc rồi nâng tàu lên khỏi mặt nước. Sau đó, con tàu sẽ bị lật rồi chìm xuống biển. Cỗ máy này hiệu quả đến mức người La Mã nghĩ rằng họ đang phải chiến đấu với thần thánh. Điều này cũng dễ hiểu vì khi ấy khoa học kỹ thuật chưa phát triển, con người còn tin vào thần thánh là tối cao. Con người tạo ra cỗ máy thần ấy không ai khác chính là Archimedes, không phải Archimedes đâu nhé. Móng vuốt của Archimedes còn xuất hiện trong cuộc chiến tranh Punic lần thứ hai khi quân đội Rome tấn công thành trì Syracuse bằng 220 chiếc tàu Quinqueremes. 1. Tên lửa do chim bồ câu dẫn đường. Cuối cùng top 1 trong danh sách này cũng là một trong những loại vũ khí phải nói chỉ có thiên tài mới nghĩ ra. Và đương nhiên, nó cũng điên rồ không kém các loại vũ khí mà thế giới hôm nay vừa giới thiệu. Đó chính là tên lửa do chim bồ câu dẫn đường. Nghe có vẻ sai sai đúng không nào? Tên lửa thì do con người điều khiển từ xa, chứ sao lại do chim bồ câu dẫn đường? Thật ra, trước khi các thiết bị định hướng phát triển như bây giờ, đã từng một thời đế quốc Mỹ đầu tư phát triển các loại tên lửa cảm tử dưới dạng máy bay có người lái. Nhưng các nước phương Tây muốn giữ mạng sống của những phi công của mình. Chính vì vậy, một loại tên lửa được dẫn đường bằng chim bồ câu được đề ra. Loại tên lửa này sẽ nhờ đến những chú chim bồ câu mổ liên tiếp vào hình ảnh của mục tiêu ở trong khoang tên lửa, giúp giữ được hướng đi và duy trì mục tiêu. Tuy nhiên, như một số loại vũ khí vừa nêu, loại tên lửa này chưa bao giờ thành sự thật vì độ kém tin cậy và các phần hơi hoang đường của nó. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.